Đến bây giờ, tôi vẫn không thể tin rằng mình đang nằm giữa lòng thành phố Saint Petersburg, trên một bãi cỏ xanh, nhìn bầu trời chậm rãi đổi màu phía trên những mái nhà cổ. Trước mắt, dòng sông Moika đang hứng lấy những tia nắng cuối ngày, lấp lánh như một mảnh ký ức vừa được đánh thức. Từ những bước chân đầu tiên giữa quảng trường đỏ ở Moscow, những mái vòm rực rỡ, những cung điện nguy nga, những nhà hát đỏ ánh đèn, và những đắm chìm trong nghệ thuật, kiến trúc của một nước Nga vừa xa lạ, vừa thân thuộc đến lạ kỳ. The sun peeks through the blinds, morning's gentle glow. With each new day I find more love to show. A sip of coffee steams, warm hands embrace. In every heart I meet, a joy defined. Simply blissful, oh so fine. In this golden life of mine, love and laughter, peace combined. Happiness, I'm entwined. Cuối cùng mình đang ở Doha và con gấu huyền thoại của Doha. Điểm dừng chân đầu tiên của tôi là Doha, một thành phố nằm giữa những sa mạc của Trung Đông. Về Hamad International Airport, sân bay được bình chọn là hiện đại và ấn tượng bậc nhất thế giới. Nhưng điều làm tôi khựng lại lâu nhất lại là một khoảng xanh, The Orchard. 6.000 mét vuông rừng nhiệt đới vươn mình xanh ngắt ngay bên dưới mái kính khổng lồ. Thật kỳ lạ, giữa vùng đất của cát và nắng cháy, người ta lại trồng nên một khu rừng ngay bên trong lòng của sân bay. Tôi có khoảng 3 tiếng quá cảnh ở đây. Thời gian vừa đủ để được thong thả nạp lại năng lượng, ngắm nhìn nốt những góc cuối cùng của sân bay này và chuẩn bị sẵn sàng cho chuyến bay tiếp theo tới Moscow. Cho chuyến hành trình lần này, tôi lựa chọn đồng hành cùng Qatar Airways, hãng hàng không 5 sao liên tục được vinh danh là tốt nhất thế giới. Từ dịch vụ chăm sóc tinh tế, trải nghiệm khoang hành khách đẳng cấp, cho đến những bữa ăn ngon miệng trên mây. Cuốn danh mục đồ uống với đủ các loại rượu, đi kèm với một thực đơn khá chỉn chu. Bữa ăn hôm nay
Tôi có gọi sinh tố mâm xôi chuối, sữa chua Hy Lạp phủ mứt xoài, bánh sừng bò cổ điển ăn kèm mứt dâu và bơ lạt. Và bữa chính ngày hôm nay chính là một bát súp hoành thánh tôm ấm nóng. Sau một bữa ăn vừa vặn, tôi thả mình theo vài giai điệu jazz nhẹ nhàng. Một buổi tối trọn vẹn để khép lại mí mắt, chìm vào giấc ngủ và sẵn sàng đón chờ Moscow vào sáng mai. Sau khoảng 1 tiếng hơn 1 tiếng để chờ nhập cảnh thì bây giờ mình đã được đi ra. Giờ sẽ tìm người đón mình nha. Ôi trời. Ôi lố siêu lố nha. Thế em vừa mới đáp xuống một cái vào xếp hàng luôn mà siêu lâu á. Xếp hàng chắc là phải 1 tiếng lận. Moscow hôm nay đón tôi bằng một cơn mưa nhẹ, đầy mát mẻ. Và tôi cũng không thể chờ thêm nữa để có thể được đi khám phá thành phố này. Ok, và bây giờ mình sẽ đi dạo quanh Moscow để xem có gì nha. Trời bắt đầu hơi tạnh mưa rồi. Nhiệm vụ đầu tiên của chúng ta đó chính là tìm metro. Ok, let's go. Mình vừa vật lộn để mua một chiếc Troika này. Ok, luôn luôn phải quét. Các ga metro ở Moscow có thể sâu đến 84 mét dưới lòng đất, độ sâu tương đương với một tòa nhà 25 tầng. Lý do cho độ sâu kinh ngạc này bắt đầu từ địa chất phức tạp với những tầng đất sét yếu và vô số các dòng sông ngầm chảy qua lòng thành phố. Ok, toàn bộ là tiếng Nga không ước.
Và có một cảm giác mà tôi luôn tìm kiếm mỗi khi đến với một thành phố mới. Khoảnh khắc bước ra khỏi ga tàu điện ngầm, khi ánh sáng ban ngày bất ngờ ùa tới, và trước mắt mở ra cả một thế giới hoàn toàn mới. Phía xa xa kia là bảo tàng lịch sử quốc gia Nga, như một chiếc cột mốc báo hiệu rằng tôi đang đi đúng hướng, tiến dần về phía quảng trường đỏ. Cái tên quảng trường đỏ không xuất phát từ sắc đỏ của gạch hay bất kỳ lý do chính trị nào. Trong tiếng Nga cổ, từ Krasnaya vừa có nghĩa là màu đỏ, nhưng cũng đồng thời mang nghĩa là tuyệt đẹp, trái tim của Moscow. Chính vì thế, đơn giản là một quảng trường đẹp. Ngay kia, sắc màu rực rỡ của thánh đường Basil hiện ra như bước ra từ một cuốn truyện cổ tích. Ngay phía trước, bức tượng hai anh hùng Minin và Posavsky vẫn đứng đó qua hàng thế kỷ, sừng sững như một minh chứng cho tinh thần kiên cường của người Nga. Nhìn ra bên cạnh là tháp Spasskaya, cánh cổng chính dẫn vào điện Kremlin. Chiếc đồng hồ cổ kính trên tháp vẫn kiên nhẫn điểm nhịp thời gian, vang vọng qua bao thăng trầm lịch sử của trái tim nước Nga. Giờ tôi sẽ đi vào trong trung tâm GUM để ăn kem. Yup, let's go. Ngay bên cạnh quảng trường đỏ là GUM, một trung tâm thương mại cổ kính với kiến trúc mái vòm kính ấn tượng từ thế kỷ 19. Đây không chỉ là khu mua sắm xa xỉ bậc nhất, mà còn là một kiệt tác kiến trúc biểu tượng của Moscow. Và đặc sản không thể bỏ qua ở đây là món kem ốc quế GUM truyền thống có từ thời Liên Xô, với vị vani hay sô-cô-la béo ngậy cực kỳ nổi tiếng. Vanilla. Yeah. Thank you. Thank you. Наливки раньше делал 2 раза в стакан. Kem cam nha. Ngon lắm. Còn bây giờ, tôi sẽ đi lên trên tầng 3 của trung tâm GUM để ghé một quán ăn rất đặc biệt. Căng tin Stalover số 57. Nơi đây tái hiện trọn vẹn không khí và hương vị của một căng tin thời Liên Xô cũ, vừa mộc mạc lại vừa hoài niệm.
Và thế nào là căng tin kiểu Liên Xô? Đây là một lát cắt văn hóa vượt thời gian, nơi bạn tự tay cầm khay, xếp hàng theo thứ tự, chọn từ tô súp củ dền Bosch đỏ thắm đến những đĩa bánh mì, salad truyền thống. Mọi thứ được bày trí đơn giản, nhanh gọn, mang đậm hơi thở bình dị của một thời bao cấp đã qua. Bữa ăn hôm nay của tôi có chép chili thịt viên kiểu Nga, cắt liết gà Tây, cá hồi hồng hấp kèm rau củ, nước mosh kiểu Nam Việt quất và tráng miệng với bánh mật ong Medovic. Đây là món kỳ vọng nhất luôn. Không phải kỳ vọng kiểu mê lắm rồi vì mình ăn ở Việt Nam lắm. Rời khỏi Gum sau một bữa ăn no nê, tôi tiếp tục dành thời gian dạo quanh các con phố cổ kính để đón hoàng hôn đầu tiên ở Moscow. Nắng rồi. Bảy giờ tối, bầu trời Moscow mới bắt đầu tan mây và hửng nắng. Ánh sáng vàng rực rót xuống từng con phố nhỏ, trả lại vẻ lung linh trên những mái nhà vừa rột rạt cơn mưa sáng. Tôi cứ đi mãi, lang thang qua từng góc phố Moscow mà chẳng nỡ bước về. Chỉ muốn kéo dài mãi khoảnh khắc được hoàn toàn chìm đắm vào nhịp thở của thành phố này. Bây giờ là khoảng 8 đến 9 giờ tối và tôi vẫn được ngắm hoàng hôn. Cho mọi người coi thì đây là 10 giờ tối ở Moscow. Xa xa kia vẫn là hoàng hôn nha. Trước khi lên chuyến tàu đêm khởi hành đi thành phố Saint Petersburg, tôi ghé vào siêu thị Petrogorsk. Ở Nga, các quầy ẩm thực nấu sẵn trong siêu thị luôn là điểm đến lý tưởng cho những ai muốn thưởng thức trọn vẹn hương vị bản địa với mức giá cực kỳ hợp lý.
Bữa ăn tối nay của tôi gồm có salad cá trích bọc áo lông, đùi gà nướng, moussaka kiểu Hy Lạp đút lò và sữa tươi Nga. Một bữa tối siêu ngon, siêu no và siêu chất lượng. Ngoài ra, tôi có chuẩn bị một chút bánh mì đen và salami cho chuyến tàu đêm ngày hôm nay. Tôi sẽ đến Saint Petersburg, thành phố của những di sản, nghệ thuật, nơi được mệnh danh là thủ đô văn hóa và là Venice của phương Bắc. Và rồi, tôi đã hoàn toàn lặng người khi đặt chân đến Saint Petersburg vào lúc 6 giờ sáng. Những vệt nắng đầu ngày hắt xiên qua từng góc phố cổ, đánh thức cả thành phố trong một không gian lộng lẫy và dịu dàng như một bức họa.